Sau khi nhặt được sợi dây đỏ âm phủ, tôi tiện tay buộc nó lên tượng thần núi. Nào ngờ vừa định đi, bỗng nhiên có một giọng nói vang lên bên tai. Bình thường không thắp hương, có việc mới tìm tôi à? Thế là tôi quay lại và chắp tay trước tượng thần. Có việc ngài cứ làm trước, sau này con sẽ đến thắp hương. Chuyện xảy ra vừa nãy, tôi nhìn thấy tờ tiền 100 tệ được buộc bằng dây đỏ bên đường. May mắn đến mức không bước nổi, vừa định đưa tay nhặt thì bị một chuỗi tràng hạt chặn lại. Thí chủ, đừng than tài. Nhưng tay tôi luôn nhanh hơn cả lý trí. Đến khi tôi nhận ra mình đã tránh được tràng hạt và cầm lấy tiền, vị tăng nhân trung niên lộ vẻ kinh ngạc, cứ ngơ ngác nhìn bàn tay phải của mình vừa hụt mất mục tiêu. Tôi cảm thấy hơi ngại ngùng. Thực ra tiền bạc không quan trọng, chỉ là tôi thích màu đỏ để khoe khoang thôi. Người đối diện im lặng nửa đời người mới mở miệng. Thí chủ, đây không phải là dây đỏ bình thường. Trên đó có một sợi tóc của người chết được bện vào. Nhặt lên tức là đồng ý kết hôn âm phủ với người đó. Thời nhà Thanh vẫn còn chuyện này sao? Vị tăng nhân nhìn sắc mặt tôi thay đổi, biểu cảm mới dần trở nên bình thường hơn. Đang định tiếp tục nói thì bị tôi cắt ngang. Con ma đó có đẹp trai không? Nói thật, tôi có chút mê trai đẹp. Rõ ràng mí mắt vị tăng nhân giật giật. Ông vô thức lăn tràng hạt trong tay. Anh Di Đà Phật. Là nữ ma. Tôi đờ người. Hóa ra đây là của hồi môn của cô ta, không phải sính lễ. Tôi quyết định bỏ lại dây đỏ và tiền rồi đi. Vị tăng nhân lắc đầu, ánh mắt lộ rõ vài phần thương xót. Thí chủ, đã cầm rồi, là đã dính vào nhân của với nữ ma kia. Tối nay cô ấy chắc chắn sẽ tìm thí chủ, xâm nhập vào thân thể thí chủ, gặp mặt thí chủ. Oán niệm của kẻ chết cuốn thân, lòng oán hận ngút trời. Pháp lực của ta yếu kém, không thể siêu độ cô ta. Vô phương, chỉ có thể canh gác ở đây, ngăn không cho ai chạm vào dây đỏ. Nhưng bây giờ, ông chắp hai tay lại, hành lễ với tôi, thí chủ tự lo liệu. Nói xong ông liền quay người rời đi. Bạn thân bên cạnh, bằng bạc cũng quýt lên, kéo tay tôi. Diệp Phàm, mau đuổi theo. Thà tin là có, còn hơn không tin. Còn không nhờ đại sư giúp nghĩ cách giải quyết. Nhưng khi ngoảnh lại nhìn ra phố, vị tăng nhân kia đã sớm biến mất dạng. Người đâu? Giờ phải làm sao đây? Tôi vỗ nhẹ vai anh ta, ra hiệu đừng hoảng. Yên tâm, người thông minh như ta tự có diệu kế. Anh ta bán tín bán nghi. Diệu kế gì? Tôi mỉm cười bí ẩn, kéo bằng bạc chạy thẳng tới miếu thần núi. Bên trong miếu thần núi, bằng bạc nhìn đông nhìn tây, muốn nói nhưng lại thôi. Cho dù cậu muốn thắp hương cầu bình an, cũng nên chọn nơi có tiếng tăm một chút chứ. Không có gì khác, chỉ vì nơi tôi dẫn anh đến ít người lui tới. Nơi có tiếng thì phải mua vé vào cửa.